mưa bão xảy ra làm cho thành phố nằm về hướng góp bị rung động gió tỏi mạnh mưa lớn xảy ra ở mississippi nhiều con đường mưa lớn nước ngập ở new orleans trời tự nhiên tối tui từ ở trên ập xuống. Vào bữa thứ hai, đó là bắt đầu nằm ở Texas, ở ngay Pasadena. Sau khi cơn bão kéo qua vào buổi trưa, để lại hư hại rất nhiều. Nguyên cái nóc của các bạc kinh đậu xe văng lên trên cái cây chặn lại đường ở dưới Houston, Texas. còn một phần nằm ở Louisiana. trong vòng một tiếng đồng hồ, mưa rất là nhiều làm cho ngập lụt xảy ra ở Franklin, Louisiana. Sau khi bão này kéo về hướng đông một chút xíu Mobile, con đường I-90 phải đóng cửa Còn nằm ở ngay dùng đồng bằng của Hoa Kỳ Cũng cùng cái mưa bão này kéo dài lên trên bị tai nạn xảy ra rất là nhiều. Đó là ngay con đường I-80 ở ngay Nebraska. Đường dài 75 mau phải đóng cửa. Tiết rơi rất là nhiều, gió thổi mạnh lên tới 50 mau một giờ. Còn nằm về hướng Tây ở Kansas, tiếc rời trắng xóa. Tai nạn liên tục xảy ra ở ngay thành phố Oakley, Kansas,